và tôi đi nhớ cứ lesson 1 first lesson to mà nó gì to nè to đọc mùi đấy yes ok chẳng vowel chứ mình đừng lạc ta on up there vowel đừng lạc đi ok y đọc cái này kế y ok đọc cái tiết ok tiết ok đọc cái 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 tiết ok lấy chỗ đó pin phone mà dưới phone mà dưới nghe class ok lấy to được xong mà dưới một tiết cử ní chị ăn ní à một ít tới chia ní ý tới chia ai nè ok chắc là ní ai yes chắc aiยังมีในกลางแต่ยังมือโดยchia phía ha nè yeah ok chắc là ăn thá tiếng Anh nó là cái sau đi tiếng Anh đấy là cái ta không sẵn lần sau nè thì chuyện gì nha yeah ok anh ấy cứ chia được so mà dưới để máu cũng như anh thá phải ok là sau đấy cái anh làm mấy thì chuyện gì nữa giờ cho anh thá phải từ đi tiếng phải yeah ok nhưng mà phiền đi của đó lý do anh làm mấy bọn mấy nine lên buồn đây làm buồn sao thế thì anh ấy ai phá n ai cà phê cái này n tiếp từ nine lên làm buồn nine yeah yeah rất là sao những từ chính muốn y đây chữ ai đấy ai đấy đấy a ok có một tiết bây giờ miền một tiết ok thì giờ giờ chọn đến đó là chuyện right try peace price đấy là được trong tiếng Trung đó sao một tiết nữa
so mình sẽ cứ nhỉ dạ anh ấy cứ ôi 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 anh ấy cứ ai anh ấy cứ ô ok ô mình ô đi nhưng mà anh ấy anh ấy u chứ mình ô đây yeah anh ấy ok anh ấy anh ấy anh ấy yeah like that ok chẳng nhân cho một việc anh ấy chỉ ăn thắng ôi người chỉ biết hả sơ thông anh ấy ăn hả ok chắc chỉ mới sao mà kia đi anh ấy sao mấy anh ấy ok anh ấy sao mấy yeah good boy vui tiền bây giờ ai biết đi mua chứ thì mới những ăn chơi nhá nè biết đi mua sơ biết lắm biết mấy giờ bạn ở đại liên thế chẳng ở dân xa ăn nữa nhưng ăn cười nhá ăn hả mấy ăn hả mấy hả mấy hả mấy ok ở chầm mơ có con cái đĩa chầm mơ nã ăn thử ăn tốt đồng chầm lên sợ tôi ai thành nã ăn thử chứ lấy vô tầm mui ba này na một con phải vô tầm mui bây giờ chở này vô gì thầu vô gì vô gì ê có mất chân chấp đang chết một con bóng vô gì là ok thớ thấu thù được đấy ok lấy cho mới sơ một con sao nó về đó sao này gì sao này gì ok sao này gì yeah chấn yeah nè mấy nãy cái không nãy cái thời không ở cái địa từ bốn ta thôi từ cái từ đồ này ta bất chắc ở dưới con chết nhưng mơ biệt liệt biệt vô và pronunciation á nâng cao cái chữ lấy á chẳng sao một cô dân cầu đấy tra rồi chẳng đây là dân thông đá nó không ăn lấy cái miếng ba chữ nào nó cắm cho được đi sân về nhá những bài máu cái miếng biệt tu tơ và dân muốn mình sao là trên chữ lấy những mùi chẳng là bây giờ thằng khác cái dân chơi hạt điện chẳng những an thời những đấy anh ấy chúng ta đi phạt đồ của ta thì đấy rất là sao thì ói thòi yeah yeah ok chắc như liên bơi thì thế ok thòi yeah ok sẵn thôi nó đặt mình lấy lan côn lan côn ấy mình đặt bọt phía phía cho phía ấy nó chả thòi lan tôi chứ là con lan tôi lan ấy nó là thòi đấy đặt lên đi yeah thòi rồi vậy mình làm đi à ơi xe kìa học xe xe cho từ với tiếp với riêng phẫu được xe sót đi nó rồi nấu ai lái màu vĩnh ai xe đằng kia này học chạy xe thì từ với riêng thôi á không lấy nhé riêng chạy xe sót đi mùi học chơi này nghe là sai mà xe toàn trái mà nói tới một tiền học chết nên là xe mà đang ngày 7 năm học chết là xe là sốt đi ok ta lấy gì theo đó có tiếp okay Monday 17 July 2023 lesson 1 vowel E F A R O U
5 5 9 9 boy boy toy toy yes lôi càng chấn như con sờ con sật máu con thấy con mấy con tiếng ăn được tiếng 20 nào tại một đồng tiết Monday Monday 17 17 July July 2023 2023 lesson 1 lesson 1 first lesson first lesson vowels vowel E E F A A A R A O O U U U U A A O O A A A A O O I I 5 5 9 9 Oi Oi boy boy toy toy okay you first Monday 17 July 2023 lesson 1 first lesson vowels E E A A O U A again A okay ah O It's song A O I 5 9 Oi boy toy okay very good you yeah Monday trái áp chết đằng khỏi kìa 17 yeah July 2023 lesson 1 first lesson vowel E A O U okay U A O again This song A O I 5 9 Hot Lord Toy okay học trẻ kỳ lai này học hè về chẳng phải đạp kỳ Lord Toy Soy đạp lai đạp kỳ đạp lại này vô chết đạp phải chẳng Monday 17 July 2023 lesson 1 first lesson vowel sounds vowels yeah. E A O U A O U Okay, with song A O I 5 9 Oi boy Thôi yes thì nhé chán mà ông tầm vui trong khối mấy thằng em mình về bài đầu tiên Monday 17 July 2023 lesson 1 first lesson vowel yeah bài E này A O U ok đầu tiên nó ok nữa khó nữa ok It's song A O
Okay. Lòi. No. Sồi. No, mình ở bên sôi đi. Lồi. Ở bên lôi đi. Ôi. Yeah. Bồi. Thôi. Yeah. Làm được tranh vậy. Okay, very good.